Đèn flash sáng rực, phóng viên chen chúc, người hâm mộ hò reo không ngớt. Lý do bởi vì Triệu Lệ Dĩnh, nữ thần của mọi thế hệ, xuất hiện tại thảm đỏ của Liên hoan phim Á Châu 2025 trong một khoảnh khắc không ai ngờ tới. Cô sánh bước cùng ba người đàn ông từng được gọi là bạn trai cũ, những người từng gắn bó, từng hợp tác, từng để lại kỷ niệm không thể quên trong sự nghiệp và trái tim cô. Một sự kiện tưởng chỉ là lễ trao giải điện ảnh, bỗng trở thành đêm tái ngộ định mệnh. Khi tiếng nhạc nền vang lên, toàn bộ khán phòng im bặt. Từ phía cuối thảm đỏ, Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện trong chiếc váy dạ hội lộng lẫy, sắc trắng là điểm ba lê lấp lánh, ánh đèn phản chiếu lên khuôn mặt cô, dịu dàng mà rạng rỡ, vừa trưởng thành, vừa mơ mộng. Nhưng điều khiến khán giả phải nín thở không phải chỉ là vẻ đẹp ấy, mà là ba người đàn ông cùng xuất hiện bên cạnh cô. Ở phía trái là Phùng Thiệu Phong, người từng là chồng, từng là một phần quan trọng nhất trong thanh xuân của cô. Phía phải là Lâm Canh Tân, bạn diễn thân thiết trong Sở Kiều Chuyện, người từng khiến hàng triệu fan gắn ghép vì phản ứng hóa học quá chân thật. Và cuối cùng, phía sau họ một bước là Trần Hiểu, bạn đồng hành từ thời đầu sự nghiệp, người từng cùng cô đi qua giai đoạn khó khăn nhất của tuổi trẻ. Cả ba, mỗi người một vẻ, một ánh mắt, và ở giữa họ, Triệu Lệ Dĩnh như tâm điểm của một vũ trụ cảm xúc. Khoảnh khắc bốn người cùng đứng chụp ảnh, ánh đèn flash sáng liên hồi. Phùng Thiệu Phong khẽ cúi đầu, mỉm cười nhìn cô, nụ cười vừa dịu dàng vừa pha chút tiếc nuối. Lâm Canh Tân đút